Hứa Khải nói, Đàm Tùng Vận, tôi chỉ muốn được gặp em và được ôm em thật chặt. Câu nói ấy không chỉ là một lời thổ lộ, nó là một lời thú nhận, một khát khao đã được cất giữ quá lâu, một cảm xúc tưởng đã ngủ yên nhưng chỉ cần nhìn thấy đôi mắt của cô là lập tức bùng sáng thành ngọn lửa âm ỉ trong anh. Hứa Khải luôn tin rằng có những người trong đời xuất hiện như một món quà bất ngờ, tựa như ánh nắng đầu tiên chạm vào vai sau những ngày dài chìm trong mưa. Đàm Tùng Vận đối với anh chính là một thứ ánh sáng như thế. Ngay từ những ngày đầu gặp gỡ, anh không nói ra, cũng không thể nói ra, nhưng lòng anh biết rất rõ, giữa họ có một thứ kết nối lạ lùng và dịu dàng không thể nào cắt nghĩa. Trong vô số cuộc gặp gỡ người ta vẫn gọi là định mệnh, có lẽ gặp được đúng người vào đúng thời điểm lại là điều thử thách nhất. Anh gặp cô khi cả hai đều đang chạy theo những ước mơ riêng, mang theo những áp lực lẫn tổn thương mà nghề nghiệp đã đặt lên vai. Nhưng khi đôi mắt cô khẽ cong lên trong một nụ cười, anh cảm thấy như có ai đó vừa đặt một bàn tay ấm áp lên trái tim mình. Và khi ấy, anh biết mình muốn giữ khoảnh khắc này lại, muốn giữ cô lại. Họ sống trong thế giới của ánh đèn sân khấu và những tiếng hô vang của người hâm mộ, nhưng đằng sau tất cả những hào quang ấy là những đêm dài tĩnh mịch. Trong những khoảng lặng giữa các lịch trình, Hứa Khải thường mở điện thoại, nhìn vào tên cô rồi lại tắt đi. Anh soạn không biết bao nhiêu tin nhắn, cuối cùng vẫn xóa. Có những lời muốn nói ra, nhưng chỉ cần nghĩ đến việc liệu người kia có sẵn sàng lắng nghe hay không, anh lại im lặng. Ai cũng nghĩ Hứa Khải là người thẳng thắn, là chàng trai có thể dùng ánh mắt sắc bén để diễn tả cả nghìn cảm xúc không nói thành lời. Nhưng trước Đàm Tùng Vận,